100.000 một cân gà. Các bạn thân mến, vừa qua cũng nhiều bạn hỏi tôi là bây giờ sang Lào đến các trung tâm của bản ấy để mở các quán hàng để bán tạp hóa rồi đi bán hàng rong có được không? Và cũng qua video này tôi sẽ chia sẻ cho các bạn biết được tất cả những gì trong những thời gian mà tôi đã sinh sống và làm việc ở Lào này. Bây giờ mời các bạn xem video. Người dân Lào ở khu nông thôn này thì họ chủ yếu là sản xuất là trồng trọt và chăn nuôi. Trong khi đó là có một cái nguồn tài nguyên nữa là các nơi khác không thể có được, đó là những cái tận dụng những cái lâm sản ở trên rừng, ví dụ như là nấm linh chi hoặc là những các loại cây dược liệu khác ở trên rừng. Ở khu này cũng còn rất là nhiều. Đây bây giờ là tôi đứng ở đây chỉ được 20 phút thôi mà tôi hỏi bạn này là những cái mặt hàng như thế là họ nói là có và thậm chí là còn nhiều nữa cơ. Đặc biệt tâm lý của người dân ở bên này là khi mà người ta bán một con dê chẳng hạn đi để họ lấy tiền họ tiêu xài chẳng hạn thì họ tiêu rất là hạn chế. Bên này những còn cái loại động vật to như trâu bò thì phải có việc gì thì họ mới bán. Còn những cái đồ mà họ tận dụng từ ở rừng ra như là sâm hoặc là dược liệu với lại loại linh chi ở trên rừng thì họ lấy được thì họ bán, thì họ tiêu pha là nó không sót. Cho nên cứ bắt đầu đặt chân sang bên Lào mà vào một cái bản nào thì nhìn những cái nhà cửa người ta cũng không kiến thiết cơ bản, cho nên là nhìn tình toàn và chắc là họ cũng không có tiền họ mua sắm, cho nên là cũng không dám đặt những cái quán giá để kinh doanh ở đấy. Nhưng thực ra là mình cũng chưa khởi động về những cái hàng hai chiều thôi. Còn ngay đằng sau nhà đấy là có thể là một khu rừng rồi. Đấy, trên rừng người ta nói là tiền rừng bạc biển mà, cho nên là cái đấy là rất là có lợi thế cho người dân ở đây. Bên này ở trên rừng đấy những các loại dược liệu là có những loại như là ba kích này, sâm cau rừng này. Đấy, những cái loại đấy là rất là tốt. Và cái giá cả thì hôm trước là tôi mua được 2 cân ấy, là ba kích là họ bán cho 120.000 một cân thôi. Ba kích là xịn 100% luôn. Đây là những cái khu vực mà người Lào họ kinh doanh. Họ chỉ kinh doanh những cái đồ ăn với lại thịt, thà, cá, mắm nữa thôi. Có cái bạn này bán gà, cái loại gà mà họ nhập từ ở Trung Quốc sang ấy. Như ở dân đây thì họ rất là thích. Gà ở đây thì nó không được to, 7-8 lạng mới một cân, hơn một cân tí thôi. Cho nên họ bán cái gà đấy là chỉ có 80.000 một cân, nhưng họ mua cái loại gà đấy là 100.000 một cân. Đây như những cái gà này là của dân họ nuôi này, chỉ bán 80.000 thôi. Loại này thịt ra thì nó mỏng thịt nhưng mà ăn thì nó rất là ngon. Đối với người già thì họ ăn những cái chân gà này với những cái loại gà này thì nó dai, họ không ăn được. Còn họ lại thích những cái gà kia. Cũng như là ở bên Việt Nam cái thời mới nuôi gà công nghiệp ấy, thì cũng rất là nhiều người khen bảo là ăn nó ngậy với nó mềm với nó béo, lại không thích ăn gà ta nữa. Còn các loại rau củ quả thì ở bên này là họ cũng vẫn trồng được. Những cái mặt hàng đồ khô bên này ấy, là nhiều mặt hàng thì họ nhập ở bên Trung Quốc sang, như nấm hương hoặc là một số thứ gia vị là nhập ở Trung Quốc sang. Cho nên các bạn mà có ý tưởng sang bên mở quán hàng tạp hóa ở bên này, ở trong các nơi trung tâm bản ấy, thì các bạn phải có một cái tư duy là sẽ phải có một cái hàng hai chiều, đầu ra và đầu vào. Những cái mặt hàng là mình mua của người ta, những cái gì người ta có thì người ta bán được những cái hàng đấy, họ tận dụng được từ ở rừng về ấy, là những cái rất là đơn giản đối với họ thôi và rất là rẻ rúm đối với họ, nhưng mà có khi là đối với mình rất là quý. Đấy, những cái cánh rừng này thì ở trên đấy là như những cái nấm linh chi và một số những cái loại dược liệu như ba kích rồi sâm ấy là rất là nhiều. Chứ toàn kinh doanh về mình lấy hàng sang mình bán để chờ cái giá chênh lệch ấy thì dân họ đã không có tiền.
Nhìn những cái nhà cửa là họ cũng chỉ bán con lợn hoặc con dê nên là họ có tiền thì họ tiêu họ rất là sót. Nên là mình sẽ tận dụng những cái mặt hàng lấy từ ở những thu lượm từ rừng này về này, và mình có những cái đầu ra, thế nên là rất là hợp pháp thôi chứ không có một cái gì là ảnh hưởng gì cả. Nói thì cũng ít người tin, nhưng hôm trước nên là tôi còn mua 120.000 một cân linh chi to và đẹp nữa cơ. Cho nên là đối với họ thì nó rất là bình thường, họ lên rừng lấy một lúc ấy có thể là được đến hàng chục cân. Họ cũng kiếm tiền triệu đấy, nên họ về họ tiêu mua các thứ là họ không biết sót. Còn mà cứ nhằm vào những cái cây lúa, cây ngô hoặc là bán con vịt, con gà đi tiêu thì nó rất là sót ruột. Cho nên chúng ta sẽ phải nghiên cứu làm những cái đầu ra để tận dụng cho họ, để họ có công ăn việc làm, để họ có tiền để họ mua bán hàng cho mình. Quán này là của cái bác kinh doanh ở đây được 12 năm rồi, và bây giờ là bác giao lại cho con trai bác kinh doanh lại ở đây, mà chỉ có chiếm lĩnh có một bản để bán hàng cho cái bản này thôi nhé. Bản này là 120 nóc nhà, thế mà cũng mua được những cái xe 60 mấy nghìn đô cơ. Đất đai nhà cửa là cũng xây đàng hoàng lắm rồi. Khách hàng người dân bên này là họ cũng rất là dễ tính, lấy những cái hàng bày lộn thuộn thế nhưng vẫn bán được bình thường. Bạn này thì gom về nông sản đấy, dùng những cái xe zin từ cái thời lâu lắm rồi là họ gom ở đường ngang ra, nên là họ lại dùng những cái xe chạy đường dài để chở sang bên Việt Nam bán kìa. Đường bên này chủ yếu là bên ngoài quốc lộ là có đường nhựa này thôi, còn bên trong là toàn đường đất, cho nên là phải sử dụng những cái xe như thế. Đây nhìn ở trên rừng này nhìn nó như kiểu cái cỏ thôi, nhưng đây chính nó là cái cây chít đấy, cũng là tiền đấy. Người dân không có đầu ra đấy, cứ để nó già nó hỏng hết, đốt đi là vứt đi hết thôi. Đến một bản thì nhìn họ nhà cửa họ cũng không cần thiết, nhìn nó sơ sát thì ai cũng sẽ nghĩ là sẽ không đầu tư được để mở quán ở đây. Nhưng về cái mặt hàng thiết yếu thì bắt buộc là họ phải mua thôi mà. Cái quan trọng nhất là về cái nguồn tiền của họ lấy ở đâu. Nguồn tiền đi kiếm được từ ở rừng ấy, thì họ tiêu nó không biết sót và họ sẽ mua nhiều hơn. Những cái đầu ra họ không có thì với lại không có ai gợi ý nữa đấy. Ở bên này là nhiều những cái cây thuốc như cây ba kích hoặc là cây sâm cau, linh chi thì họ cũng không biết tác dụng của nó là như thế nào, và cũng không biết giá cả gì cơ, cũng không có ai là hỏi mua cả, cho nên là để rất là vung phí. Đấy, bạn này nói là có, những loại đấy là có. Đấy, các bạn xem này, ngay đằng sau nhà thôi là những cái cánh rừng rồi, thì toàn bộ trên đấy là nó rất là nhiều những cái thứ để tận dụng để bán để lấy tiền cơ. Cho nên bạn nào mà có ý tưởng sang bên này kinh doanh ở trong bản về những hàng tạp hóa thì trước hết là các bạn sẽ đến trực tiếp ở đấy và sẽ hỏi dân bản xem những cái nguồn tài nguyên đấy có hay không để mình tiêu thụ cho họ, thì sẽ được lợi cả hai bên. Họ cũng làm ra tiền để họ sẽ tiêu thụ hàng cho mình, và mình cũng sẽ bán được nhiều hàng đầu ra. Kể cả những cái hàng đấy mình thu mua thì mình vẫn có những cái lợi nhuận thôi, chứ không phải là bán hộ họ, mà thậm chí là lợi nhuận còn rất là cao ấy. Và video này tôi cũng xin tạm dừng tại đây, và các bạn hãy nhấn đăng ký kênh để tiếp tục xem các video về sau, và chúc các bạn luôn luôn gặp những điều may mắn. Xin chào tạm biệt.